Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 112, sau khi Vương Lâm bị Tả Dực yêu tướng dùng thập băng quyền tấn công, anh ấy rất nhanh đã phá giải được toàn bộ. Không lâu sau, chỉ thấy cảnh tượng bây giờ đã chuyển tới ngoài thành hết sức nhộn nhịp, đường phố tấp nập người đi qua. Xa xa, Vương Lâm cùng Hổ Bào và Thập Tam cũng đang đi dạo phố. Vừa đi, Vương Lâm trong đầu cũng tràn ngập suy nghĩ. Đang đi, Vương Lâm bỗng chú ý đến một cửa tiệm nhỏ tên Trúc Thanh Lâu. Vừa khi Vương Lâm dừng lại, trong cửa tiệm đã có người chạy tới mời chào. Thấy thế, Vương Lâm cũng thấy hứng thú, liền nghe theo lời mời và đi cùng người kia vào bên trong cửa tiệm nhỏ. Rất nhanh, cảnh tượng đã xoay chuyển đến bàn ăn nhỏ. Trước mắt Vương Lâm cùng Hổ Bào và Thập Tam là một bàn đầy ắp thức ăn và mỹ vị. Rất nhanh, Thập Tam đã chủ động rót men lá cho Vương Lâm thưởng thức. Vừa nhấp một ngụm, hương vị quen thuộc lập tức ùa về, khiến Vương Lâm nhớ lại những năm tháng sống cùng với gia đình Đại Ngưu. Cảm xúc mãnh liệt đến mức tâm cảnh tu đạo của hắn dao động kịch liệt, khiến chén trong tay Vương Lâm rơi vỡ tan thành từng mảnh. Cùng lúc đó, ở trong tiềm thức của Vương Lâm cũng bất chợt hiện lại những trận chiến trước đó. Trong đầu từng loại ý nghĩ hiện lên. Thấy Vương Lâm im lặng, Thập Tam và Hổ Bào liền biết có chuyện không ổn. Đúng lúc này, cửa quán rượu bị đẩy mạnh, 7-8 tên yêu binh bước vào. Sau đó, chúng chiếm lấy một cái bàn, ồn ào gọi đồ ăn lên. Tên cầm đầu vừa vào đã nốc cạn một vò tửu, rồi tiện tay ném thẳng về phía bàn của Vương Lâm. Choáng một cái, vò tửu vỡ tan. Thập Tam và Hổ Bào tức giận nhưng thấy tình trạng của Vương Lâm không ổn nên cố gắng nhẫn nhịn. Và rồi, cuộc đối thoại của đám lính đã hé lộ tất cả. Tên cầm đầu được gọi là thống lĩnh đại nhân, bọn họ dường như đang ghen ghét với Vương Lâm. Điều này cũng bởi Vương Lâm được đặt cách giữ chức thống lĩnh, điều này làm đám người kia có chút không hài lòng và muốn thử sức. Và sau một hồi trao đổi, gã thống lĩnh có vẻ mặt âm trầm, sau khi uống cạn thêm một vò rượu, lạnh lùng tuyên bố nói: "Ta muốn xem cuối cùng thì hắn có bản lĩnh gì, nếu hắn là người mạnh mẽ thì thi triển Chu Tiên trận." Nghe đến 3 chữ Chu Tiên trận, đám yêu binh xung quanh mặt mày tái mét, không dám hó hé một lời, bởi vì đây là một đại trận cực kỳ khủng bố. Trong khi đó, Vương Lâm vẫn đang chìm sâu trong ký ức, tâm ma nhân cơ hội này trỗi dậy, tiên lực khuếch tán ra ngoài một cách mất kiểm soát. Bên cạnh, Thập Tam lo lắng gọi nhỏ: "Lão tổ!" Phía xa, gã thống lĩnh thấy ba người Vương Lâm vẫn lì lượm không đi, liền ra hiệu, hắn ta liền phóng một cây trường thương về phía Vương Lâm. Đón nhận nó, Thập Tam liền giơ tay ra đón đỡ. Thế nhưng, lực phản chấn quá mạnh đã liền chấn lui Thập Tam về phía sau. Bên kia, gã thống lĩnh quát lớn nói: "Phán ngay, hôm nay lão tử không vui, cả cái đại sảnh này chỉ có 3 người các ngươi ở lại, chán sống." Tức thì, một tên yêu binh không nhịn được nữa, đứng phát dậy gầm lên rồi lao thẳng tới định tấn công Vương Lâm. Ngay lập tức, Thập Tam tung ra một quyền chặn lại. Tuy nhiên, tên yêu binh kia cũng không phải dạng vừa tung quyền đối kháng. Hai quyền va chạm nổ ra một tiếng vang lớn. Kết quả, tên yêu binh thổ huyết, thân thể bay ngược ra sau mấy trượng, đập gãy mấy cái bàn. Về phía Thập Tam, hắn cũng phải lùi lại mấy bước, trên miệng thổ huyết, vết thương cũ do đỡ vò rượu lúc nãy nay lại càng thêm nặng. Thấy đồng bọn bị thương, 6 tên yêu binh còn lại đồng loạt đứng dậy. Đến đây, Hổ Bào cũng không chần chừ, 10 lá hồn phiên hiện ra. Nhìn Hổ Bào như vậy, mấy tên kia hét lớn quát: "Thần thông yêu thuật, các huynh đệ, yêu lực phá thần!" Dứt lời, 6 luồng yêu lực mạnh mẽ như 6 con rồng cuồng nộ gầm thét lao ra, ép cho đám hồn phách của Hổ Bào phải liên tục lùi lại. Thập Tam và Hổ Bào mặt mày tái nhợt, rơi vào thế hạ phong tuyệt đối, cả hai nhìn nhau, dù cho yếu hơn vẫn không lùi lại, quyết bảo vệ Vương Lâm. Thế nhưng, ngay khi 6 luồng yêu lực của mấy tên lính kia dung nhập vào một cây thương, lao tới sát người Vương Lâm, thì bất ngờ, gã thống lĩnh đang ngồi bộ biến sắc, đứng bật dậy hét lớn quát: "Thu hồi yêu lực, nhanh!" Nhưng đã quá muộn, lời của hắn vừa dứt, 6 luồng yêu lực lại bất ngờ mất khống chế, rồi lao thẳng vào mi tâm của Vương Lâm. Trong khoảnh khắc đó, ánh mắt mơ màng của Vương Lâm hoàn toàn biến mất, thay vào đó là sự trong sáng và tỉnh táo. Đột nhiên, anh ấy thở ra một hơi dài lẩm bẩm nói: "Ma niệm lợi hại thật." Tuy vậy, phía xa kia, 6 tên yêu binh sau khi mất hết yêu lực, toàn thân bủn rủn, ánh mắt nhìn Vương Lâm tràn ngập sự sợ hãi không thể tin nổi. Lúc này, Vương Lâm mới từ tốn đứng dậy, cầm lấy một vò tửu trên bàn, chẳng thêm liếc nhìn đám người kia một cái mà đi thẳng ra cửa. Thấy thế, Thập Tam ném lại một ít hứa yêu thạch lên bàn rồi theo sau. Hổ Bào thì cười khẩy một tiếng đầy khinh bỉ rồi cũng rời đi. Nhìn Vương Lâm như vậy, gã thống lĩnh kia gầm lên quát: "Đứng lại!" Dứt lời, yêu lực từ người hắn bùng phát ngưng tụ thành một thanh trường kiếm lao tới. Vương Lâm lúc này mới quay người lại, anh ấy chỉ nhẹ nhàng vung tay một cái, thanh trường kiếm yêu khí hùng hổ kia lập tức tan biến vào hư không. Làm xong, Vương Lâm bình thản cất lời đáp: "Chúng ta sẽ còn gặp lại." Nói xong, anh ấy cùng Thập Tam và Hổ Bào ung dung rời khỏi Tửu Lâu, bỏ lại gã thống lĩnh đứng sững tại chỗ không nói được gì. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã ở một gian phòng trọ nhỏ và tiếp tục tu luyện. Hắn phải mất trọn 2 ngày 2 đêm mới có thể thanh trừ và phong ấn toàn bộ ma niệm trong cơ thể thành 3 quả cầu đen, cất vào túi trữ vật, coi như thêm một món vũ khí âm hiểm. Đúng vào ngày thứ 7, một vị quản sự mặt mày gầy gò từ phủ yêu tướng đến gặp Vương Lâm, nói cho Vương Lâm biết sự tình. Sau đó, khi kiểm tra lệnh bài của Vương Lâm và xác nhận đã chính xác, gã này không nói nhiều, cắn đầu ngón tay vẽ ra một cái truyền tống trận quỷ dị. Thập Tam với trách nhiệm của một hộ vệ trung thành, không ngần ngại bước vào trước để kiểm tra. Thấy an toàn, Vương Lâm và Hổ Bào mới nối gót theo sau.
Vừa bước ra khỏi trận pháp, trước mắt Vương Lâm cùng hai người thập tam hiện lên một quân doanh rộng trăm dặm, hơn 1 vạn yêu binh mặc giáp đen lồng loạt gầm lên một tiếng long trời lở đất, tiếng gầm chứa đầy yêu lực và sát khí, một đòn hạ mạ uy rõ ràng. Sóng âm khủng khiếp lập tức khiến thập tam đang mang thương tích phải thổ huyết, hổ bào cũng bị chấn cho hai tay ù đặc, yêu lực tán loạn. Nhưng đối với Vương Lâm, đòn tấn công này chẳng khác gì gió thoảng qua tai, hắn bình thản đặt tay lên vai hổ bào, ổn định lại yêu lực cho gã. Sau đó, hắn nhẹ nhàng búng một luồng tiên lực vào người thập tam, thương thế lập tức hồi phục. Giữa 1 vạn ánh mắt sắc như dao, vị quản sự tham quân cất giọng đầy mỉa mai nói: "Tư Mã thống lĩnh ở đâu?" Dứt lời, một con cự thú đen tuyền từ xa lao tới như vũ bão, đứng trên lưng nó không ai khác chính là gã thống lĩnh có vẻ mặt âm trầm ở Tử Lâu. Gã quản sự cố tình nhấn mạnh nói: "Đây là tân thống lĩnh, Tư Mã phó thống lĩnh, người tới bái kiến đi." Khuôn mặt của Tư Mã Viêm, gã phó thống lĩnh hiện ra, mắt nhìn Vương Lâm thì lập tức nhận ra người này lúc trước gặp ở quán trọ. Thấy hai người kia vừa gặp mắt đã ngập tràn khói lửa, gã quản sự mỉm cười cáo từ, để lại Vương Lâm và tên phó thống lĩnh nhìn nhau. Im lặng một hồi, Vương Lâm liền ra lệnh cho đám lính giải tán, nhưng đáp lại không ai nhúc nhích, bọn họ chỉ chờ lệnh Tư Mã Viêm. Đối mặt với sự chống đối trắng trợn này, Vương Lâm không hề nổi giận, hắn chỉ bình thản quay người rời đi, mặc kệ đám lính đang cười hả hê. Hóa ra, doanh trại của thống lĩnh đã bị Tư Mã Viêm chiếm giữ, không có chỗ ở, Vương Lâm ung dung tìm một khoảng đất trống thổ nạp. Thời gian thấm thoát trôi qua, nửa tháng, Vương Lâm vẫn ngồi im như một pho tượng, mặc cho đám yêu binh ngày ngày thao luyện. Trong thời gian đó, Tư Mã Viêm có cảm giác không ổn, chính sự im lặng của Vương Lâm đã làm cho hắn có cảm giác sợ hãi. Rất nhanh, hắn đã gọi 2 tên thị vệ thân cận tới, thanh âm vang lên hỏi: "Các ngươi nói xem, tên thống lĩnh mới là người như thế nào?" "Theo ta thấy, thống lĩnh mới chắc chắn là người có tâm cơ, hắn chắc chắn là người không bình thường." "Được rồi, các ngươi nhớ lấy, mấy ngày tới không nên trêu chọc tới hắn." Nói rồi, tên kia cứ để mặc Vương Lâm, còn nam chính, anh ấy thì cứ thế lặng yên tu luyện. Tuy nhiên đến một ngày, từ xa lại bất ngờ có một tên lính canh đi ngang qua người Vương Lâm. Sau đó, hắn ta tiện mồm nhổ một bãi nước miếng vào người anh ấy và nói mấy câu phỉ báng. Trong nháy mắt, khi giọt nước miếng rơi xuống, Vương Lâm mở hai mắt, ánh mắt lạnh lẽo hỏi: "Tôn thống đội, ngươi nói cái gì?" Nghe vậy, tên kia cười lạnh trong lòng rồi khinh thường đáp: "Lão tử vừa mới nói 2 chữ, phế nhân." Lời của hắn vừa dứt, bàn tay đồng thời giơ lên cao rồi chụp xuống định công kích Vương Lâm. Đáng tiếc, khi hắn ta chưa kịp hành động thì một cỗ lực lượng vô hình đã chộp lấy cơ thể hắn, khiến tên này không thể nhúc nhích. Sau đó, bàn tay Vương Lâm chộp vào cổ hắn. Đến đây, tên kia mới thấy sợ hãi, dường như tử vong sắp cận kề. Gần đó, thấy thống đội bị bắt, 1000 hắc giáp yêu binh liền ầm ầm xông tới. Thấy thế, một tia sáng trong mắt Vương Lâm lóe lên nhẹ giọng nói: "Thập tam, điều thứ 8 trong quân quy của Thiên Yêu quận là gì?" "Người dưới xúc phạm cấp trên, chém." Lời của thập tam vừa dứt, chỉ thấy ánh mắt Vương Lâm lóe lên, bàn tay cách không nắm lại, xốc một tiếng, thân thể tên kia liền gãy đoạn, yêu khí bị Vương Lâm hấp thu hết. Làm xong, anh ấy liền ném cơ thể tên này xuống mặt đất. Tuy nhiên ngay lúc đó, trong đám yêu binh lập tức có người hét lớn quát: "Các huynh đệ, báo thù cho thống đội!" Lời nói vừa dứt, trong ngàn người liền có một nửa lao ra, đồng thời giống lên giận dữ, bọn họ chẳng hề do dự mà lao tới. Đối diện với đám người này, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Cấp dưới phạm thượng." Thanh âm chấm dứt tinh kiếm đã xuất hiện trên tay, loan đao như hiểu ý bay ra. Ngay sau đó, theo cử động của Vương Lâm, tinh kiếm cùng loan đao đã liềm bổ về phía trước. Giờ khắc đó, chỉ nghe thấy những tiếng kêu thảm thiết nhanh chóng vang lên. Mỗi nơi loan đao và tinh kiếm đi qua thì đều có người phải ngã xuống, từng tiếng hô đau đớn thất thanh vang vọng. Tích tắc sau, chỉ thấy 9 thống đội khác trong quân doanh vội vàng chạy tới đây, phía sau bọn họ là đám yêu binh cũng ầm ầm kéo tới. Một người gầm lên quát: "Dừng tay!" Nghe vậy, Vương Lâm cũng chẳng thèm để tâm, bàn tay vung ra, yêu lực của đám người vừa ngã xuống liền bị anh ấy một hơi hút trọn. Thấy tình hình không ổn, 9 tên thống đội kia liền điều khiển người của mình vây quanh Vương Lâm, kết thành trận pháp để trấn áp. Nhất thời, từng mũi dao sắc bén cũng đồng thời hướng về phía Vương Lâm và hai người thập tam và hổ bào. Đáp lại, Vương Lâm vô cùng bình tĩnh lạnh lùng hỏi: "Các ngươi cũng muốn làm chuyện cấp dưới xúc phạm cấp trên sao?" Đến đây thì hết tập 113 tinh nghịch. Liệu rằng tập 114 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!